Tôi biết Huế buồn vì Huế nhớ, tôi biết Huế buồn vì Huế thương. Huế nhớ Huyền Trân ngày xuất giá, thương dặm ngàn thân gái biệt Nam Cương. Cố đô Huế, kinh đô của triều Nguyễn, đài cát, uy phong, vàng son, diễm lệ và cả bi tráng nữa. Vậy mà mỗi lần đi qua, tôi vẫn cứ canh cánh trong lòng một cảm giác buồn thương dây dứt. Thời vàng son của mình, đất Thần Kinh là nơi tập trung hầu hết tinh hoa của cả nước và cũng là từng ấy nội nghiệp duyên trần ai của bao nhiêu phận người, và để rồi qua bao nhiêu dâu viện, Huế vẫn như ở lại của ngày hôm qua, để cho khách diễn du một lần qua Huế lại như một lần cám cảnh với rêu phong, để lại nghe lòng mình vẫn canh cánh trong lòng một nỗi buồn dĩ vãng. Vàng lự phân vân ngày lượn lự, thềm hương sương khói lạnh theo thùa. Huế như chiều muộn 30 Tết, năm cũ qua rồi năm mới chưa. Lại nghe hai câu thơ tài tình của trung niên thi sĩ Bùi Giá như lãng đãng chiều nay vọng về trong gió phá tam giang. Bờ dâu biển phiêu bồng trôi lật đật, đến phiêu linh chớp nháng mộng an điền. Sứ Thanh, tấm chân tình của chàng lãng tử, phần 1, những nét đẹp chỉ dành cho bạn Tri Âm. Để lại xứ Huế sau lưng, chúng tôi lướt nhanh qua Quảng Trị, Quảng Bình, dùng thuyền Dương Cát Trắng và Hà Tĩnh rồi Nghệ An, để thẳng hướng đến xứ Thanh của một người bạn tuy mới mà thân, tuy xa mà thiết, Thanh hóa tiên phương phiêu kỵ Lê Thanh Từ.
Ông bạn hiền này cứ ỷ lại vào một cơ ngơi nho nhỏ của người hiền nội là Siêu Thị Nông Thị Hến, hùng cứ ở Nga Bạch, Nga Sơn, Thanh Hóa, nên tuy là nhà bao việc nhưng hãy cứ có bạn bè rủ rê, và cả khi chẳng có cần ai rủ rê nhờ cậy thì lão lại chân trước chân sau với cái túi máy ảnh lại quẳng gánh lên đường, đúng y như Phạm Hữu Quang tự sự trong bài thơ bất hủ Giang Hồ. Giang hồ đâu bận lo tiền túi, ngày đi ta chỉ có tay không, vợ con chẳng kịp chào xin lỗi, mây trắng trời xa trắng cả lòng. Và ông bạn vàng chắc là hậu nhân của Từ Thức Từ Tiên Sinh, đã cho chúng tôi thêm một lần âm thầm len lén nhẹ nhàng mà say đắm, bấn loạn tâm thần với những cảnh đẹp phong kín u nùng diễm tuyệt của xứ Thanh. Chúng tôi đã được đến vùng duyên hải Đa Lộc, Ngư Lộc, Minh Lộc, Hải Lộc để ghi lại những cảnh đồng nghêu và sinh hoạt của ngư dân. Chỉ tiếc là do gặp toàn ngày sương mù nên chỉ có những bức ảnh mờ mờ nhân ảnh. Tiếp theo là một chuyến điền giả có 102. Lão Tiên Phong Phiêu Kỵ đã đưa nhóm đi theo tả ngạn sông Mã, viếng chùa Vĩnh An với tên chữ là Linh Ứng Tự. Chùa tuy nhỏ nhưng ở vị trí thật đắc địa, xứng danh với một tháng cảnh danh lam. Sau bữa trưa với món gà đồi Mạnh Hà ven quốc lộ 27 gần thành nhà Hồ, nhóm lại được đến với thác Dần Long ở Lương Ngoại, Ba Thước. Nằm ẩn giấu ở một nơi có thể nói là sơn cùng thủy tận, nhưng vẻ đẹp vừa mảnh mai, trang nhã mà cũng vừa tráng lệ của thác, cùng với những đồng bào Mường ở bản Diêu Long đã cho chúng tôi những trải nghiệm vô cùng kỳ tuyệt. Một chút tiếc nuối vì thời tiết mưa mù cho nên sẽ không có những bức ảnh lung linh, nhưng biết đâu cái chút tiếc nuối bất toàn đó là một lưu duyên cho lời hẹn về một ngày tái ngộ. Mong thay. Phần 2. Phù Luôn, nét duyên thầm của mùa hoa lá thanh tân. Lần thứ hai liên tiếp Phù Luôn đã níu chân những chàng lãng tử già phương Nam, và lần này ngoài nét đẹp thường hằng miên viễn bản đôn, Phù Luôn lại đáp lại mối tình si này của mấy anh già một cảm xúc vừa như một giấc hoàng hoa điệp mộng, vừa như tiên cảnh trần gian. Năm nay gió mùa đông bắc về sớm làm những cơn mưa thu đông lại càng dây dưa chẳng muốn ngừng rơi, nên mây trắng Phù Luôn cứ hững hờ, cứ chợt đến chợt phai như nỗi buồn của một người con gái tuổi 13. Trong không gian biến ảo kỳ tuyệt đó, cảm xúc thì lãng đãng giang hồ chi dược sư, thái thậm lơ mơ, nhưng cái tai mái của tôi thì thú thật nó cũng lảo đảo, vô cùng lảo đảo. Vừa bấm máy xong thiếu sáng, chỉnh lại bấm lại thì thôi chết, mặt trời đã ửng hồng rực rỡ, ôi mây luồn đã trắng bên kia trương, chạy tìm được góc chụp dự ý thì trời đất cũng chưa kịp thác bài mây xưa. Cảnh sắc như vậy đó, con người như vậy đó, mà Phù Luôn lại còn ôi bao nhiêu là hoa lá vô cùng thanh tân. Hoa lá thanh tân cho hồn người cũng thanh tân, thanh tân trong từng phút giây, thanh tân như tái sinh sau từng giọt sương mai, từng sợi nắng vàng và từng hơi thở của người tri kỷ. Bước chân lãng nhân rồi cũng sẽ đành rời theo nhịp đời phong lữ, nhưng trong một góc kín thật đẹp của tâm hồn, Phù Luôn sẽ mãi hiện hiện e ấp thầm kín, là một kỷ niệm ngút ngàn thương mến. Mềm đã chín hương thầm mùa đã quyện, rừng phong lưu mây trắng ngất ngây vương, duyên chỉ một sát na lòng vĩnh viễn, ngàn thu đi hồn phách mộng hoang đường. Cho em hun hút con đường mong nhớ, bây giờ mùa thu
trời mây mong manh quá như thương ngày chia xa. Ngày mai chỉ còn bên em kỷ niệm xưa nhạt nhòa về một tình yêu đầy tiếc nuối. Ngày mai chậm chân mưa giăng chiều quên lối về, mặt đường hằn in những dấu chân em bơ vơ. Rồi sẽ dần qua đi, chỉ còn bên ta bao tháng năm dài thương nhớ. Những kỷ niệm xưa tưởng như đã mất trong nỗi buồn chia xa. Chợt ta trở về bên ta một ánh mắt nồng nàn và một làn mây mùa thu ấy, và những kỷ niệm mê say lại về dâng đầy dịu dàng du ta trong giấc mơ xa. Mùa thu trời mây.